Thì rõ ràng những ngày vừa qua có sự căng thẳng leo thang giữa Nga và Mỹ, và thậm chí là Mỹ đã điều các tàu chiến quân sự vào những vị trí chiến lược để tấn công. Như vậy thì chúng ta cũng nhìn rằng là nó sẽ làm cho cái thị trường tài chính nó sẽ bị giảm, vì lo ngại liên quan đến khủng hoảng, lo ngại liên quan đến chiến tranh, đúng không ạ? Lo ngại liên quan đến suy thoái. Thì rõ ràng nó sẽ làm cho giá dầu tăng ở trong cái giai đoạn này. Và bạn cũng sẽ nhìn thấy rằng là về phía chính phủ Nga cũng đang hạn chế cái nguồn cung ra thị trường trong ngắn hạn, nên là có thể cổ phiếu dầu khí sẽ có những cái sự hưởng lợi. Nhưng mà nếu mà bạn định đầu tư một cổ phiếu dầu khí nào đó dài hạn thì tôi nghĩ rằng nó phải gắn với lô bê ô môn. Thì đó là cái quan điểm của tôi.